Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một món bánh ngon dân dã nè, được kết hợp từ lá dứa, thơm phức, có cái màu bắt mắt nè. Bánh con sùng, con đuông ăn kèm với nước cốt dừa thì phải nói là nó ngon tuyệt vời luôn á. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn ha. Ở đây thì mình chuẩn bị khoảng 5 lá dứa đi, nếu các bạn có nhiều thì mình cứ xay nhiều. Cho hết vào trong cối, nhớ xắt nhỏ ra ha, để mình xay cho nó nhanh á. Cho nước vô thì mình xay cho thật là mịn ha. Xong rồi cái lọc qua cái rây. Ở đây thì mình xay nhiều để cất vào ngăn mát tủ lạnh để dùng từ từ á. Theo là mình chuẩn bị tất cả các nguyên liệu để làm bánh. Đầu tiên thì mình có một chén bột gạo 150g. Bên đây là 2,5 muỗng bột nếp, 2,5 muỗng bột năng, hai loại là 50g nha. 300ml nước lá dứa hồi nãy xay nè. Nguyên liệu tiếp theo thì mình có một chén nước cốt dừa. Và đây là 1 muỗng bột bán ngâm nước cho nở. Thêm muỗng bột gạo nữa để chút mình làm nước cốt dừa. 3 muỗng canh đường ha. Dằn thêm chút muối cho nó ngon. Rồi bây giờ sẽ cho hết chén bột gạo vào trong cái chảo. Tiếp theo là bột năng. Bột nếp thì chừa lại ha. Thêm muỗng đường, muối nè. Rồi cho hết nước lá dứa mình chuẩn bị vô đây luôn. Nước lá dứa già thì nó đậm màu, ra cái bánh nó đẹp và ngon. Trộn thật là đều lên. Còn nếu mà các bạn xay xong mình cho vào ngăn mát tủ lạnh, mình để qua một đêm á. Khi mà nó lắng xuống thì cái màu ở bên dưới nó đẹp lắm. Mình chắc cái nước trong bỏ đi thì nó không có bị đắng. Trộn cho đều, bột của mình nó mịn kỹ ha. Bắt lên trên bếp thì mình thêm muỗng dầu ăn. Rồi bây giờ các bạn sẽ khuấy đều. Mình để ở mức lửa vừa á. Khuấy để giúp cho bột của mình nó đặc lại nè. Nó đặc thì chút mình tạo hình nó sẽ dễ hơn. Bắt đầu nó sẽ đặc và nó hơi nặng tay rồi. Dùng cái chảo chống dính thì các bạn làm bột nó dễ, nó không có bị dính. Còn không có thì mình dùng cái chảo bình thường thì nó sẽ hơi dính một chút nha. Cứ trộn đều cho nó đặc lại một chút nữa rồi cái mình tắt bếp. Cái chảo cũng còn nóng nó cũng nhanh đặc lắm. Bột nó quyện thành khối vậy là được nè. Cũng không cần phải làm cho nó khô quá thì mình tạo hình nó cũng khó. Rồi mình thêm bột nếp còn lại vô đây. Bột nếp thì mình cho vào sau. Trong bánh mà có bột nếp thì cái bánh của mình nó sẽ mềm dẻo và để nguội nó không có bị cứng. Trộn cho nó đều, bột còn nóng thì bột nếp nó sẽ mịn nè. Bây giờ các bạn dùng tay mình nhồi nha. Khối bột lúc này vẫn còn ấm nóng và mình nhồi vậy thì nó nhanh dẻo. Còn để khô quá thì khó nhồi. Nhồi một chút để cho nó dẻo mịn trở lại. Nó không có dính tay đâu. Mình thấy bột rất là dẻo và cảm giác nó mềm nha, chứ nó không có quá khô. Nếu mà khô quá bánh không ngon. Các bạn sẽ nhồi sơi trở lại một cái nữa rồi cái mình tạo hình ha. Sẽ lăn cho nó dài dài ra. Để chia ra từng khối á. Các bạn cứ chia đều ra rồi cái mình lăn. Cho nó nhỏ nhỏ vậy nè, để mình làm cái bánh con đuông á. Bột dẻo mịn và mình làm dễ lắm. Sẽ cắt ra những cái viên nhỏ nhỏ để một chút nữa làm cái con đuông cho nó gọn gàng ha. Làm vậy sẵn các bạn tạo hình nó nhanh. Còn nếu mà bột có hơi dính thì mình thoa chút xíu bột khô, bột năng cũng được hoặc là bột gạo cũng được. Còn cái phần này thì mình sẽ lấy cái viên bột nhỏ các bạn xe dài ra để mình làm cái bánh tằm. Lăn nó vậy nè. Đó, đã ra được một con rồi nè. Một con tằm hay là con sùng. Các bạn cứ làm tương tự ha. Có hơi dính tay thì mình thoa chút xíu bột khô hoặc là chút xíu dầu ăn cũng được nữa. Bột nó mềm. Còn ở đây thì mình sẽ làm con đuông, cũng thoa chút xíu bột khô vào trong cái miếng chặn này nè. Rồi các bạn đè dẹp xuống. Mình sẽ cuộn nó lại nó sẽ ra cái con đuông. Con đuông dừa với màu sắc từ lá dứa. Trong những video lần trước thì mình cũng chia sẻ con đuông dừa với cái bánh lá rau mơ rồi. Bây giờ mình làm thêm cái món bánh lá dứa nữa. Có lá dứa thì mình thấy ai cũng tìm được còn lá mơ có nhiều bạn không có tìm được.
Làm xong hết rồi nè các bạn. Mình phủ thêm chút xíu bột khô, mình dùng bột gạo á, cho cái bánh nó mềm. Còn nếu dùng bột năng á, thì cái bánh nó sẽ hơi dai, tách nó rời ra. Nhìn dễ thương quá ha. Cái cách làm này á, thì mình làm cho bánh canh ngọt cũng ngon nữa đó. Rồi bây giờ mình sẽ đem đi hấp. Mình lót ở bên dưới cái miếng giấy chống dính á, hoặc là các bạn lót lá chuối để mình cho cái bánh vô mình hấp nó không có bị dính nha. Cái phần bánh sùn mình cũng cho vô luôn. Cứ để yên chút nên nó chín á, rồi cái mình xé nó ra. Nó cũng dính nhưng mà nó không có dính nhiều đâu. Chất vô hết rồi cái đem bánh lên trên bếp. Mình bắt sẵn nước sôi á, thì cái bánh này mình hấp trong vòng 15 phút là nó chín nè. Tính từ lúc nước sôi nha. Đầu tiên á, thì các bạn sẽ cho cái phần bột bán vô trước nha. Rồi cái mình cho thêm chút xíu nước cốt dừa thôi. Bắt lên trên bếp. Nấu cho hỗn hợp này nó sôi lên khoảng 5 phút. Chén nước cốt dừa này á, thì các bạn sẽ cho phần bột gạo vô. Mình thích sệt nhiều quá thì mình cho nhiều, còn nó thích nó lỏng lỏng á, thì cho một chút xíu thôi. Tại vì bột bán nó cũng giữ được cái độ sệt ngon rồi đó. Bột bán á, nó chín nó trong á, thì cho nước cốt dừa vô sau để giữ cái độ béo ngon. Rồi á, sau đó các bạn hãy cho tiếp nước cốt dừa vô. Sẽ cho cái phần đường vô. Muối nữa nè. Phần nước cốt dừa của mình nó sệt ngon vậy là vừa rồi ha. Bây giờ tắt bếp rồi để qua một bên. Sau 15 phút á, thì bánh của mình nó chín rồi, mở nắp ra. Thơm cái mùi lá dứa quá chừng nè. Bánh trong và chín. Bột không có còn đục nữa là các bạn thấy cái bánh của mình nó chín kỹ. Còn nếu mà thấy bột có hơi đục á, thì mình hấp thêm chút nữa nha. Lấy bánh ra thì các bạn thoa chút xíu dầu ăn để mình xé những cái bánh này ra nó dễ dàng, nó không có bị dính và giúp cho cái bánh của mình nó bóng ngon hơn nữa đó. Xé ra hết rồi cái để qua một bên. Đây là một trong những món bánh mà nhà mình hồi xưa bán nè. Bánh đuông, bánh sùng hay là bánh tằm hay là bánh xíp nữa. Làm sẵn buổi tối, cái xé sẵn vậy nè, sáng ra cái đem đi bán, kết hợp thêm mè rang nữa cho nó thơm nha. Đây, món bánh ngon đã sẵn sàng rồi nè. Các bạn thấy hấp dẫn quá ha. Nếu mà mình làm ăn nhiều hơn á, thì tăng cái lượng công thức này lên. Ở đây á, thì mình ăn ít cho nên làm cũng vừa thôi à. Chan thêm nước cốt dừa nữa, nó béo và nó thơm, có bột bán nữa, nó trong dai dai. Bánh ngon, chỉ đơn giản á, là 2 loại bột mà các bạn ăn không hề biết ngán luôn á. Ăn nó ngon mà nó thơm nữa. Bột á, thì mềm dẻo và có cái độ dai dai, ăn ngon lắm. Còn nếu mà các bạn nào mà không có thích dai á, thì mình bỏ bột năng ra cũng được nữa. Chỉ dùng hoàn toàn bằng bột gạo và bột nếp một chút xíu nữa là được rồi, là bánh của mình nó sẽ mềm. Còn nếu mà mình thích dai dai thì cho thêm chút bột năng, ăn bánh nó sẽ dai dai, nó ngon hơn. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh lá dứa dân dã này. Đừng quên đăng ký kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.